Hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu về loài sinh vật lớn nhất hành tinh, đó là cá voi. 1. Cá voi có mấy loại? Cá voi tấm sừng hàm và cá voi có răng. Cá voi tấm sừng hàm có các tấm sừng dạng sợi trong miệng thay vì răng, giúp chúng lọc ra một lượng lớn các loài nhuyễn thể, sinh vật phù du và động vật giáp xác. Cá voi có răng cho phép chúng ăn những con mồi lớn hơn như cá và mực. 2. Cá voi lưng gù hầu như không ăn gì. Cá voi lưng gù ở Nam bán cầu sống bằng nguồn dự trữ chất béo trong 5,5 đến 7,5 tháng mỗi năm, khi chúng di cư từ nơi sinh sản nhiệt đới đến Nam Cực để ăn nhuyễn thể. 3. Số lượng đã từng rất nhiều. Người ta ước tính rằng có hơn 225.000 con cá voi xanh Nam Cực trước khi chúng bị khai thác, ngày nay chỉ còn dưới 3.000 con. 4. Cá voi thường bị mắc vào lưới. Hơn 80% cá voi bên phải Bắc Đại Tây Dương đã từng vướng vào ngư cụ ít nhất một lần trong đời, chúng thường bị bắt rất nhiều lần trong đời. 5. Bộ não của cá voi. Bộ não của cá voi trưởng thành nặng khoảng 9 kg và là bộ não lớn nhất trên trái đất, trong khi bộ não của con người chỉ nặng khoảng từ 1,3 đến 1,5 kg. 6. Bãi nôn của cá voi. Bãi nôn của cá voi hay còn được gọi là long diên hương, trị giá hàng ngàn đô la và được sử dụng trong ngành công nghiệp sản xuất nước hoa. 7. Cá voi có thể sống bao lâu? Một con cá voi đầu bò lớn bị bắt hồi năm 2007 có một cây lao móc đâm vào cổ từ 1880 và điều này chứng minh rằng nó sống được tới 130 năm tuổi. 8. Loài cá voi lớn nhất. Con cá voi lớn nhất thế giới là cá voi xanh, cao 30 m và nặng hơn 180 tấn, trong khi con nhỏ nhất là cá nhà táng lùn dài 3,5 m. 9. Kỳ lân biển là cá voi. Giờ tôi mới biết kỳ lân biển là cá voi đấy các bạn ạ. Thật bất ngờ. Được sử dụng để kiếm ăn, thể hiện sự thống trị và có thể chiến đấu và phá băng, Nga cũng là một công cụ thuộc về các giác quan được sử dụng để phát hiện những thay đổi của biển xung quanh cá voi. 10. Cá voi không thể nuốt được chúng ta. Vì cá voi có kích thước khổng lồ nên nhiều người tin rằng loài vật này có thể nuốt chửng một người trưởng thành. Tuy nhiên, hầu hết cá voi không thể nuốt gọn những vật có kích thước lớn. Miệng của cá voi lưng gù có thể rộng tới 3 mét nhưng cổ họng chỉ dài gần 40 cm. Chỉ cá nhà táng mới có cổ họng đủ lớn để nuốt chửng những con mồi có kích thước như con người. Nhưng loài vật này sống ở vùng nước sâu, xa bờ nên xác suất con người gặp phải chúng là rất nhỏ. 11. Cá voi có lông. Khi sinh ra, một số loài cá voi, cá heo có râu ở gần mỏ nhưng râu nhanh chóng biến mất vì các loài này không cần sử dụng lông để giữ ấm khi ở dưới nước. Mặc dù râu biến mất, cá voi và cá heo vẫn có nang lông. Đây là một trong những đặc điểm tiến hóa phổ biến để con người phân biệt cá voi, cá heo và các loài cá. Bởi vì chỉ động vật có vú mới có lông, nhiệt độ cơ thể ổn định. Thay vì đẻ trứng, chúng sinh con và nuôi con bằng sữa mẹ. 12. Cá voi thở bằng phổi. Vì là động vật có vú, cá voi cũng có phổi và trao đổi khí như con người. Trong khi con người hít thở bằng mũi và miệng, cá voi có một lỗ phun nước, còn gọi là lỗ mũi, trên đỉnh đầu. Với cá voi tấm sừng hàm là 2 lỗ phun nước. Loài vật này điều khiển hoạt động hít thở rất nhịp nhàng, kiểm soát có ý thức nhịp thở và nhịp tim. Tùy thuộc vào đặc điểm từng loài, cá voi có thể nín thở dưới nước trong các khoảng thời gian khác nhau. Chẳng hạn, cá voi Minke có thể nhịn thở 15 phút trong khi cá nhà táng nín thở đến 90 phút, cá voi mỏ Cuvier là 2 tiếng đồng hồ. 13. Có gì bên trong lỗ phun nước? Khi cá voi nổi lên mặt nước, con người thường nghe thấy âm thanh rì rầm như thể chúng đang trò chuyện. Thực tế, chúng đang thở ra trước khi hít vào rồi lặn xuống nước. Nhiều người mô tả hoạt động thở ra của cá voi là phun nước ra khỏi cơ thể. Nhưng thực tế lại hoàn toàn khác. Lỗ phun nước của cá voi rất đặc biệt. Nó khép chặt khi cá voi ở dưới mặt nước và mở rộng khi chúng ngoi lên khỏi mặt nước để trao đổi khí. Không khí ấm, do phổi làm nóng được thở mạnh ra ngoài qua khoang lỗ mũi trên đỉnh đầu. Hơi nước trong khí thở ra gặp không khí lạnh bên ngoài, ngưng tụ thành một làn khói, chứa những giọt nước li ti. Như vậy, cá voi không phun ra nước khi chúng ngoi lên khỏi mặt biển như chúng ta vẫn nghĩ. 14. Cá voi hát. Hầu hết, ngư dân đều quen thuộc với những âm thanh rì rầm của cá voi và coi đây là bài hát chào gọi của chúng. Những âm thanh này phát ra theo tần số riêng, có thể giúp cá voi liên lạc với đồng loại ở khoảng cách rất xa trong đại dương. Nhưng không phải tất cả các loài cá voi đều biết hát. Chỉ cá voi đực mới hát. Chúng tạo ra âm thanh có thể để thách đấu các con đực khác hoặc thu hút con cái. Con đực học hát từ những con cá voi khác trong loài. Các quần thể cá voi khác nhau có những giai điệu khác nhau, có thể thay đổi theo thời gian. Nhờ âm thanh, các nhà nghiên cứu có thể xác định cụ thể từng quần thể cá voi.
Trên đây là những sự thật thú vị về loài cá voi khổng lồ. Hy vọng các bạn hiểu rõ hơn về chúng. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn kỳ sau.